Chưa đến 5 giờ sáng, ông chú đã xuống lầu tập thể dục. Cả khu phố bị làm ồn đến mức không ai ngủ được. Nếu ai dám mắng ông ấy, ông ta sẽ nằm xuống đòi bồi thường tiền. Cả cảnh sát cũng bó tay với ông chú này. Sau khi giá thuê nhà trong khu giảm mạnh, tôi, một người bị mất ngủ nặng, đã chuyển đến đây. Ngày đầu tiên ở đây, tôi đã bị ông chú tập thể dục đánh thức. Hàng xóm khuyên tôi đừng chọc giận ông ta, nhưng tôi chỉ cười lạnh. 5 giờ sáng tập thể dục thì có gì ghê gớm. Tiếng đập cửa nhẹ nhàng sợ gì. Tôi có thể chơi với ông ta cả năm. Sau hơn 10 năm làm việc tại công ty lớn, tôi mắc chứng mất ngủ nghiêm trọng. Thế là tôi nghỉ việc, về quê tìm nơi yên tĩnh để hồi phục. Thuê một căn hộ rẻ trong khu này để tĩnh dưỡng. Đêm đó, tôi mất ngủ đến tận 5 giờ sáng. Cuối cùng, cơn buồn ngủ cũng kéo đến, nhưng vừa mới thiếp đi được một chút. Tiếng hét từ dưới lầu đã đánh thức tôi dậy. Tức giận bùng lên trong lòng tôi. Tôi lao thẳng ra cửa sổ. Dưới sân nhỏ của khu, một ông chú đang chạy bộ chậm rãi. Miệng không ngừng hô to, hô, hô, tiếng vang vọng khắp khu phố. Tôi nhìn đồng hồ, mới chỉ 5 giờ sáng thôi. Tức giận, tôi hét lên, sớm thế đi đầu thai à? Cầm miệng lại, Diêm Vương không nhận ông thì sao? Sau khi tôi mắng xong, ông chú dưới lầu đột nhiên dừng lại. Ông ta ngẩng đầu lên, chỉ tay vào đâu đó, hình như đang đếm tầng. Không lâu sau, ông ta chạy lên tận cửa nhà tôi, gõ cửa và đập cửa ầm ĩ. Lầu 5, tôi thấy rõ là cô. Mở cửa ra. Tôi mở cửa ra và sững sờ. Lần đầu tiên thấy người gây ồn còn dám tìm đến tận cửa. Sau khi mở cửa, một mùi rau cải thối từ miệng ông chú xộc thẳng vào mặt tôi. Vừa rồi là cô mắng tôi phải không? Ông là ai? Tôi là người tập thể dục dưới lầu. Cô đừng chối. Tôi đến tầng rồi, chính là cô. Ông chú tràn đầy sức sống. Rõ ràng là sức khỏe rất tốt. Tôi có mắng thật. Nhưng sao ông biết tôi mắng ông? Nghe vậy, ông chú ngẩn người. Không mắng tôi thì mắng ai? Ông chú trông quá buồn cười, tôi bật cười. Tôi từng thấy người nhặt tiền, nhặt túi. Nhưng lần đầu tiên thấy người nhặt chửi. Ông già nhặt về trải nghiệm thật rồi à? Ông chú tức giận, dưới lầu chỉ có mình tôi tập thể dục. Cô nói xem cô mắng ai? Tôi cận thị nặng. Tầng 6 này làm sao mà nhìn thấy ông tập thể dục? Ông hét khẩu hiệu chẳng lẽ tôi không nghe thấy? Tôi chỉ hỏi, ai chứ đồ trời chưa sáng đã hét ầm ĩ dưới lầu. Ông cũng biết là làm phiền tôi ngủ rồi đấy. Ông cũng biết là làm phiền tôi ngủ rồi đấy. Ông cũng biết là làm phiền tôi ngủ rồi đấy. Nghe vậy, ông chú giơ tay định tát tôi. Ông cứ đánh thẳng vào đây. Đừng đánh lệch nhé. Đánh đi, ông cứ đánh thẳng vào đây. Đừng đánh lệch nhé. Lúc này, ông chú phát hiện ra camera an ninh đang chiếu thẳng vào ông. Liền vội vàng rút tay lại. Đừng lừa tôi không mắc lừa đâu. Tôi cảm thấy tiếc quá. Trí óc ông nhanh thật đấy. Tôi còn định đòi ông 1-2 nghìn cơ. Ông chú tức giận đến mức run cả râu. Cô còn đòi tiền tôi. Khi tôi đi đòi tiền, cô còn đang nghịch đất nặn viên bì đấy. Nói xong, ông ta ôm ngực ngã xuống đất. Tin tôi đau quá. Cô đừng hòng chạy. Tôi chỉ vào camera. Camera này có ghi âm đấy, ông chú ạ. Nghe vậy, ông chú lập tức đứng dậy. Nhìn tôi chằm chằm. Được, cô gái nhỏ, cô thú vị đấy. Ông nhớ kỹ cô rồi. Nói xong, ông chú vừa mắng tôi vừa đi xuống lầu. Sau khi ông chú đi, tôi cũng không ngủ được nữa. Khi tôi đang ăn sáng, cửa lại kêu lên. Hóa ra là cô hàng xóm đối diện. Cô ấy hỏi tôi, cô gái nhỏ, sáng nay em chọc ông Lý đâu rồi à? Ông Lý đâu? Ý cô là ông chú tự dắt mình đi dạo từ sáng sớm ấy hả? Ông ta gây ồn ào thật mà. Tôi chỉ mắng vài câu thôi. Cô hàng xóm khuyên tôi, em đừng chọc ông già này. Nhiều người ở đây đã chịu thiệt vì ông ta rồi. Sau đó, cô ấy kể cho tôi nghe về những chiến công của ông Lý. Ông Lý cũng thuê nhà ở đây. Ban đầu, ông ta hát hò trong nhà, bị hàng xóm phản đối. Chủ nhà bảo ông ta chuyển đi. Ông ta nói mình bị bệnh tim. Ai kéo ông ta ra khỏi nhà thì phải trả tiền thuốc thang. Sau đó, ông ta bắt đầu tập thể dục buổi sáng, gây ồn ào và còn trêu ghẹo phụ nữ trong khu. Có một nữ sinh lớp 12 thuê nhà dưới tầng hầm. Thường xuyên bị ông ta rình qua cửa sổ lúc tắm. Nữ sinh bị làm phiền đến mức trầm cảm.
Cuối cùng, cô ấy thậm chí không tham gia kỳ thi đại học. Ông già còn đi khắp nơi tìm các bé gái để nhấc váy lên. Bị mấy phụ huynh đánh cho một trận đòn nhưng lại càng khiến ông ta quá đáng hơn. Cũng chính vì tên tai họa này, giá thuê nhà trong khu mới rẻ như vậy. Hàng xóm khuyên tôi, cô gái nhỏ, hãy chịu đựng chút đi, cô còn trẻ, tương lai còn dài, hãy chuyển sang khu khác mà thuê nhà. Thế nhưng, lúc này, tôi đã giận dữ tột độ. Quyết tâm phải hành hạ ông già này một phen. Cô à, cô đừng lo. Ông ta tập lúc 5 giờ sáng thì có gì ghê gớm. Tiếng đập cửa nhẹ nhàng sợ gì. Tôi có thể chơi với ông ta cả năm. Ngày hôm sau, chờ đến 5 giờ sáng. Dưới lầu đúng giờ vang lên tiếng hề hề ha ha. Thế là tôi cũng mặc đồ thể thao và xuống lầu. Đi theo sau lưng ông chú. Ông chú vừa đi vừa giãn ngực. Tôi cũng đi theo sau và giãn ngực. Ha, ông chú giật mình run lên. Quay lại nhìn tôi. Hừ lạnh một tiếng rồi tiếp tục giãn ngực. Tôi tiếp tục theo sát. Ha. Ai đã đưa người đến bên ta? Ông chú không chịu nổi nữa. Ngươi theo ta làm gì? Tôi không thèm để ý đến ông ta. Tiếp tục hát. Là con rùa ngàn năm tuổi. Ông chú ngẩn người vài giây. Nhận ra tôi hình như đang mắng ông ta. Ông ta chỉ vào tôi mắng. Tao tập thể dục, việc gì đến mày? Tôi cũng chỉ vào ông ta. Tôi tập thể dục của ông. Việc gì đến ông? Theo tôi làm gì? Ông tập của ông. Chắn trước mặt tôi làm gì? Ông chú tức giận quay đầu đi, tiếp tục tập thể dục. Chạy nhanh hơn. Nhưng ông ta đâu có chạy nhanh bằng tôi cứ thế đi theo sau lưng ông ta. Ông ta hô gì, tôi hô theo đó. Theo lời cô hàng xóm. Ông chú mỗi sáng đều chạy 5 vòng quanh khu. Lần này, ông chú chỉ chạy 1 vòng. Rồi tức giận bỏ đi mua bữa sáng. Tôi đứng từ xa chế giễu. Ông chú ơi, sao hôm nay chỉ chạy 1 vòng thôi? Không lẽ tuổi già yếu rồi? Ông chú đang uống sữa đậu nành nghe thấy lời tôi. Phun ra một ngụm. Ông ta tức giận quay về, mắng, mày đợi đấy cho tao, không nói gì. Tiếp tục đi theo ông ta đến tận dưới lầu, nhìn ông ta lên tầng mấy rồi mới rời đi. Tôi chỉ cười, không nói gì. Cứ thế đi theo ông ta đến tận dưới lầu, xem ông ta lên tầng mấy rồi mới rời đi. Lúc về nhà, tôi lại gặp cô hàng xóm. Cô ấy lo lắng hỏi tôi, hôm nay em đụng độ với ông Lý đâu rồi phải không? Sao sáng nay mới 10 mấy phút đã không có tiếng động nữa? Em phải cẩn thận đấy. Nhà ông ta không phải dạng dễ chọc đâu. Tôi tự tin đầy mặt. Cô đừng lo, kẻ ngang ngược sợ kẻ điên, kẻ cứng đầu sợ kẻ không sợ chết. Không sợ chết thì chẳng ai làm gì được. Ngày hôm sau, ông chú bất ngờ xuống lầu lúc 4 giờ rưỡi sáng. Lần này tôi càng tỉnh táo hơn. Ông ta không biết rằng thời điểm này tôi đang rất sung sức sao? Chỉ thấy tôi lại tiếp tục bám theo ông ta. Ông chú cười lạnh, cô gái nhỏ. Người già không thể so với các người trẻ tuổi. Người già ngủ ít mà. Không sao đâu, ông chú ạ. Ngủ sớm dậy sớm thì tốt cho sức khỏe. Không biết có phải vì dậy quá sớm hay không? Hôm nay ông chú hét chẳng còn sức lực. Thế là tôi chế giễu, ông chú ơi. Sao hôm nay hét yếu ớt thế? Có phải vì tiểu đêm, tiểu gấp, tiểu không hết nên ngủ không ngon không? Ông chú im lặng, rồi đột nhiên hét lên một tiếng, sau đó tăng âm lượng lên. Tôi tiếp tục bám theo và lải nhải, ông chú ơi. Tiếng hét vừa rồi của ông ngắn quá. Theo đông y chẩn đoán, thận của ông có vấn đề rồi. Phải ăn nhiều thịt dê nướng. Tiếng này hét khá đấy. Nhưng hình như trong phổi có tạp âm. Có phải em mi đơn bị sặc nước không? Lần này ông chú thậm chí không chạy nổi 1 vòng, mà đã bỏ đi mua bữa sáng. Kết quả là chủ quán ăn sáng chưa tới. Ông chú chỉ có thể đứng chờ trong gió lạnh. Còn tôi thì tiếp tục chế giễu bên cạnh. Ông chú ơi, ăn cái này không tốt đâu. Quán nướng kia vẫn chưa đóng cửa. Để cháu đi nướng 2 của thận cho ông. Ông chú tức quá, ông ngược rồi ngã xuống đất. Đừng chạy. Tôi đau tim. Ngay lập tức tôi gọi cấp cứu 120, rồi ngồi lên người ông chú để tiến hành sơ cứu. Chỉ thấy tôi vung nắm đấm đập thình thịch vào ngực ông ta. Vừa đập vừa hét lớn, ông chú ơi, ông đừng có làm sao nhé. Cháu còn chưa chơi đủ đâu.
Ông chú bị tôi đập đến mức sắp trợn trắng mắt. Mãi đến khi xe cấp cứu tới ông ta mới được cứu. Vừa lên xe cấp cứu, ông chú đã báo cảnh sát. Trong phòng cấp cứu, ông chú nói với cảnh sát, cô gái này hại tôi phát bệnh tim. Tôi yêu cầu cô ta bồi thường tiền. Nhưng khi xem đoạn camera giám sát, tôi thậm chí không hề động tay chân với ông ta. Khi ông ta ngã xuống đất, tôi còn tích cực sơ cứu. Thế là cảnh sát nói tôi là người nghĩa hiệp. Ông chú tức giận la lối, các người đều là đồng bọn. Ông ta định gây rối tại đồn cảnh sát. Thấy vậy, viên cảnh sát cảnh cáo, ông chú à, ông mà tiếp tục gây rối, chúng tôi sẽ tống ông vào tù vài ngày. Nhưng mấy ngày này thức ăn trong tủ không ngon đâu. Chỉ có rau và bánh bao thôi. Ông chú lập tức ngừng gây rối. Chỉ trừng mắt nhìn tôi đầy căm tức. Đến sáng ngày thứ ba, ông chú ra khỏi nhà lúc 4 giờ sáng. Tôi cũng hào hứng đi theo. Ông chú thấy tôi thì cau mày hỏi, cô không ngủ à? Tôi ngạc nhiên, sao ông biết hôm nay cháu không tập thể dục? Ông chú cầm gậy đập vào thiết bị tập thể dục ở quảng trường nhỏ. Âm thanh vang vọng khắp khu phố. Cô gái nhỏ, chưa ai trong khu này dám đối đầu với ta. Tôi cười nhẹ, rồi rút ra một cây giòi sắt. Ông chú cẩn thận nhé. Nếu do đánh trúng ông thì cháu không chịu trách nhiệm đâu. Nói xong, tôi ném thẳng cây roi về phía ông ta. Mặc dù không đánh trúng, nhưng vẫn khiến ông chú lùi lại liên tục. Ông chú cảnh cáo, nếu cô đánh trúng thì phải bồi thường. Nhưng tôi chẳng thèm để ý đến ông ta. Cây roi vung càng lúc càng nhanh. Nhưng tôi cũng chỉ có thể làm vậy thôi. Không làm gì được hơn ngoài việc ông chú đổi chỗ, thì tôi cũng chuyển theo. Khoảng cách vừa đủ xa để không đánh trúng, nhưng vẫn rất đáng sợ. Chưa đầy vài phút, ông chú đã chịu thua. Ông ta trừng mắt nhìn tôi một cái thật rồi bỏ đi. Tôi cười khẽ, hi hi, rồi quay về ngủ tiếp. Không ngờ sáng hôm sau, khi mở cửa, tôi ngửi thấy một mùi hôi thối khủng khiếp. Trước cửa nhà bị ai đó đổ 2 túi rác. Lần này tôi càng hào hứng hơn. Nhấc rác lên và chạy xuống lầu. Lần này ông chú còn chưa kịp mắng tôi, thì đã bị tôi ném rác thẳng vào mặt. Ông chú đứng hình nửa giây, rồi hét lên, đồ con rùa chết tiệt, cô điên à? Ai bảo là tôi ném rác trước cửa nhà ông? Tôi còn nói là ông ném đâu. Vậy tại sao cô ném lên đầu tôi? Tại sao ông không để người khác ngủ yên? Ông chú tức giận, tôi sẽ báo cảnh sát bắt cô. Đứng lại. Chẳng bao lâu, cô nhịn cười khi nhìn thấy ông chú đầy rác. Trong khi đó, tôi chân thành xin lỗi ông chú. Thực sự xin lỗi ông. Tôi không nghĩ ông sẽ không thích điều này. Rác dành cho ông già, như rượu ngon dành cho gái điếm. Rác và ông già là một cặp hoàn hảo. Tôi không nghĩ ông sẽ phật lòng. Vậy tôi chúc ông sống 100 tuổi. Cố gắng sống thêm vài năm nữa nhé. Viên cảnh sát giáo dục qua loa rồi rời đi. Ông chú tức giận quay về nhà. Ngay hôm đó, tôi bị kéo vào một nhóm chat. Trong nhóm toàn những cư dân từng bị ông ta làm phiền. Không ngờ có tới hàng trăm người. Tôi vừa vào nhóm thì mọi người đã sôi sục lên. Cô gái nhỏ, cô đã giúp mọi người giải tỏa cơn tức lớn. Tên già chết tiệt này đã quấy rối con gái tôi nhiều lần. Đánh hắn cũng vô ích. Phương pháp của cô hay thật. Tôi đã quay lại hết rồi. Để mọi người xem anh hùng đời thực đây. Có một người trong nhóm khuyên tôi. Cô gái nhỏ, cẩn thận đấy. Tên già này còn có một đứa con trai đang buôn bán bên ngoài. Nó còn tệ hơn cả cha nó. Thấy những bình luận của mọi người, tôi cũng cảm thấy phấn khích. Mọi người yên tâm. Cháu không có việc làm, không có nhà cửa. Ai đến cháu cũng không sợ. Giờ ông ta đã mang chiến tranh đến tận cửa nhà cháu, thì cháu cũng phải chủ động phản công thôi.